xăm qua cửa kính. Cô vừa kết thúc cảnh quay cuối cùng trong bộ phim mới, một nhân vật mạnh mẽ, kiên cường nhưng ẩn sâu trong lòng lại đầy nỗi cô đơn. Thế nhưng, điều khiến cô nặng lòng hôm nay không phải vai diễn mà là nỗi trống vắng trong tim thứ đã theo cô suốt nhiều năm kể từ ngày ly hôn với Phùng Thiệu Phong. Phía bên kia thành phố, Phùng Thiệu Phong cũng đang có một buổi ghi hình chương trình truyền hình về nghệ thuật nuôi dạy con. Anh luôn tỏ ra bình tĩnh, chững chạc, nhưng trong đôi mắt sâu thẳm ấy, ai tinh ý cũng nhận ra vẫn còn điều gì đó chưa được buông bỏ. Cậu bé Phùng Tư năm nay vừa tròn 6 tuổi, thông minh, lanh lợi và đặc biệt rất nhạy cảm. Từ nhỏ, cậu đã sống giữa hai người nổi tiếng nhưng luôn cố gắng dành trọn tình yêu cho con. Một hôm, trong lớp học nhạc, cô giáo hỏi nếu con được hát cho ai nghe, con sẽ hát cho ai? Cậu bé trả lời, con muốn hát cho bố và mẹ, con muốn họ cười, chứ không muốn họ buồn nữa. Cả lớp vỗ tay, cô giáo mỉm cười, nhưng không ai biết rằng đằng sau câu nói ngây thơ ấy là một nỗi khát khao giản dị được nhìn thấy cha mẹ cùng cười với nhau. Một